đi chăn bò cầm cây roi thật to, bò không đi ta lấy cái cây ta chọc đứt bò rồi chạy nghe nghe. Đi chăn bò cầm cây roi thật to, bò không đi ta đánh ta đá tôi nhắc bao nhiêu tôi chửi. Đi chăn bò cầm cây roi thật to, bò không đi ta lấy cái roi ta chọc đứt bò, bò đứng dậy đi luôn. Đi chăn bò cầm cây roi thật to, bò không đi ta lấy cái roi ta chọc đứt bò, bò đứng dậy đi luôn.